Tiếp tục hành trình trên đất nước Ấn Độ này, và hôm nay buổi sáng thì tụi mình sẽ tham quan cung điện gió ở thành phố Jaipur. Thì đây là một kiến trúc lai giữa Jaipur và Muhan, được xây dựng năm 1799, và chất liệu của cái kiến trúc này được làm bằng đá sa thạch đỏ và hồng. Và cái kết cấu này nó sẽ được xây dựng làm 5 tầng với khoảng 953 cửa sổ khác nhau, và được xây dựng bởi một quốc vương của vùng Jaipur này. Thì đây là một cái kiến trúc được mệnh danh là cung điện gió vì cái thiết kế độc đáo của nó, giúp đón gió mát vào mùa hè. Cung điện là nơi để các phụ nữ trong hoàng gia có thể lên trên cái khu vực này để quan sát ra bên ngoài và nhìn thấy những người cư dân của cái hoàng thành này họ sinh sống. Và Hawa Mahal có thể xem là cái điểm tham quan rất là nổi tiếng ở Jaipur. Mình nghĩ đây là một cái tip rất hữu ích cho các bạn khi tham quan khu vực cái cung điện Hawa Mahal này. Đó chính là mình nên đi đến đây vào buổi sáng, tại lúc đó thì nó còn vắng khách du lịch cũng như người dân địa phương. Thì các bạn có thể tha hồ để có những cái bức hình đẹp cũng như ngắm nhìn vẻ đẹp tuyệt mỹ của cung điện này nha. Hôm nay chắc hẳn là một ngày sẽ ngập tràn với các thể loại cung điện. Thì vừa rồi mình mới tham quan một cung điện gọi là cung điện gió, thì bây giờ chúng ta sẽ qua một khu vực nó gọi là cung điện nước, nó tên là Taj Mahal. Thì cái cung điện này được xây dựng giữa một cái hồ nó gọi là Mansugar, và đây là một công trình được xây dựng dựa trên kiến trúc Jaipur, và nó được xây dựng năm 1799 và vẫn là một cái chất liệu rất quen thuộc, đó chính là đá sa thạch, và nó sẽ gồm 5 tầng. Thì Taj Mahal được xây dựng cũng bởi vua Jaipur này luôn, và cung điện được xây dựng trên một hòn đảo nhỏ nằm giữa cái hồ Mansugar này, và nó được dùng như một cung điện nghỉ mát vào mùa hè cho hoàng gia Jaipur. Thì cái cung điện này được xây dựng 5 tầng, và cái tầng đầu tiên của cung điện sẽ chìm dưới nước khi nước hồ Mansugar đầy nước. Và đây cũng là một cái biểu tượng du lịch rất đáng để tham quan của thành phố Jaipur này cũng như Ấn Độ nói chung. Thực ra trong chương trình tour này thì tụi mình chỉ lướt qua địa điểm này thôi. Thì tụi mình chỉ đến đây để ngắm cảnh cũng như là xem cái cung điện này từ xa, chứ thực ra cũng không có thời gian để đi ra ngoài cái cung điện đó, cũng như mình cũng không chắc là mình có được ra ngoài đó để tham quan hay không nữa. Buổi sáng ở đây thì rất là yên bình, và người dân ở đây họ tụ tập rồi họ cho bồ câu ăn nè, xong rồi khách du lịch có thể mua những cái đồ ăn này để cho những con bồ câu ở đây. Cũng như mình thấy người dân ở đây họ xuống cái hồ này để câu cá, và ở ngoài hồ thì mình thấy có rất là nhiều những cái đàn, mình nghĩ là đây là vịt trời á, vịt hoang á, và họ câu cá, họ ngắm cảnh. Nói chung là một cái buổi sáng rất là yên bình. Như mình nói, hôm nay là một ngày bội thực với các cung điện, và cung điện tiếp theo mình tham quan có thể gọi là một kiệt tác của kiến trúc Ấn Độ, đó chính là cung điện Amber. Thì cung điện này vẫn như mình biết, đó là nó lai giữa kiến trúc Raipur và Muhan, và nó được xây dựng 1952 với chất liệu đá sa thạch và đá cẩm thạch, một chất liệu rất là phổ biến trong các công trình kiến trúc cổ Ấn Độ.
Và để có thể tham quan được cung điện này thì tụi mình phải đi bằng xe Jeep, và cái xe nó chở mình lên một cái cung đường khá là ngoằn ngoèo quanh co. Đặc điểm của cung điện Amber này được xây dựng trên một ngọn đồi cao và có thể nhìn thấy từ rất xa. Và cung điện này là một điểm tham quan thu hút rất là nhiều du khách từ khắp mọi nơi trên thế giới. Lúc mình đi vào trong cung điện này các bạn thì mình thấy là nó có rất là nhiều phòng ốc khác nhau. Nó được chia thành những khu vực như là một cái hội trường công cộng, hội trường riêng, cung điện mùa hè và một cung điện với chất liệu là gương, nhìn rất là đặc biệt. Đây là lúc mình mới bước vào cung điện nè, lại thêm những cái chú cuốn. Và khung cảnh mà từ chỗ cung điện mình nhìn ra rất là đẹp luôn. Một cái view mà mình nhìn thấy những cái pháo đài từ xa, các bạn thấy không? Một cái chú đó đây. Vô tới đây thì mình phải nghe những cái âm thanh rất là du dương, không biết từ đâu phát ra. Ở đây có một cái điều rất là hay á, là buổi sáng nó sẽ có cái tiết mục gọi là cho khách tham quan bằng cách là họ sẽ đi lên cái đồi này bằng việc là cưỡi những con voi, và những con voi này thì được trang trí rất là đặc biệt. Có vẻ như số 5 là một cái số rất là hay thường gặp trong các cái công trình kiến trúc ở Jaipur này. Và không ngoại lệ thì Amber Palace với 953 phòng và cũng chia làm 5 tầng. Thì cái tầng 1 là thường được dùng làm các hội trường để tiếp khách, tiếp các cái quan chức cũng như sứ thần, dân chúng, và nơi vua gặp gỡ các cái triều thần để bàn bạc việc nước. Cái tầng 2 thì nó có hai cung điện là cung điện mùa hè và cung điện gương. Thì cung điện gương là một cái kiến trúc rất là độc đáo vì ở trên đó trang trí bằng hàng nghìn mảnh gương nhỏ và tạo nên cái hiệu ứng ánh sáng rất là lung linh huyền ảo. Và một cái thú vị lúc mình tham quan cái này là ở tầng 3 là cái khu vực dành cho hoàng gia và các phi tần. Thì có một cái phòng dành cho nhà vua, và xung quanh đó là những cái phòng dành cho các cái hoàng hậu và các phi tần, và những câu chuyện riêng tư, thị tẩm, nội cung vân vân. Và mình được một cái người hướng dẫn họ chỉ là chỗ này là một cái khu chức năng thế này thế kia. Và khu tầng 4 là các cái khu chức năng mình nói, ví dụ đây là phòng bếp nè, phòng ngủ, rồi toilet, vệ sinh vân vân. Và phòng 5 thì họ dùng để làm những kho chứa và thực hiện những cái việc phòng thủ của lâu đài. Sau đó tiếp tục hành trình thì tụi mình rời khỏi cung điện Amber bằng xe Jeep. Phải nói là quá tải khu vực này vì có rất là nhiều xe Jeep đưa đón du khách luôn. Oh my god. Lầy quá lầy luôn. Ở đoạn này thì chắc mình chỉ lướt qua thôi, thì sau đó tụi mình được đưa đến một cái trung tâm mua sắm. Thì đây là một cái trung tâm mà bán tất cả những cái mặt hàng liên quan đến kiểu như thủ công mỹ nghệ, dệt, may, tường, tất cả thứ của đất nước Ấn Độ này. Và mình cũng không có tiện quay ở bên trong, nhưng mà thường thì đi tour các bạn sẽ phải có đặc sản là mua sắm nha, nhưng mà tùy nhu cầu của mình thôi. Thực sự mình quan tâm về yêu thích sản phẩm gì thì mình có thể shopping và lựa chọn sản phẩm yêu thích. Tuy nhiên một cái đặc sản ở Ấn Độ
đó chính là cái việc trả giá. Và nó rất là vô chừng, có người bày cái mẹo là hãy trả giá thấp hơn 30%, 4% so với cái giá rau của họ. Tuy nhiên thì có người trong đoàn có lần kia họ trả giá, ví dụ cái đó là 400.000 thì họ chỉ giá 100.000 thôi, thì cái người bán hàng vẫn bán cho họ. Và đây là một cái điểm tham quan tiếp theo cũng rất là ấn tượng đối với mình, đó chính là Chanta Manta. Một địa điểm mà có thể nói là điểm tham quan cuối cùng trong chương trình tour này, và nó cũng gây ấn tượng mạnh đối với mình, đó chính là Chanta Manta, là một tập hợp các công cụ thiên văn được xây dựng bởi vua Jaipur Ấn Độ. Vào thời điểm đó thì có 5 cái địa điểm được xây dựng các công cụ thiên văn này, và trong đó có Jaipur, và nó được xây dựng vào khoảng những năm 1724 đến 1734. Các công cụ này được sử dụng để đo lường các vị trí ngôi sao, hành tinh, mặt trời, cũng như dự đoán các hiện tượng như nhật thực và nguyệt thực. Đây là một cái bảo tàng. Nè, ví dụ như là chú này chú đang giải thích về cái cơ chế hoạt động cũng như là cái đồng hồ mặt trời dùng để đo giờ giấc dựa trên cái bóng của cái kim màu đen đen đó. Rất đặc biệt nha. Chanta Manta là một cái ấn tượng rất là thú vị về thiên văn học Ấn Độ trước hiện đại, và các công cụ này được thiết kế với độ chính xác cao. Và Chanta Manta được công nhận là di sản thế giới bởi UNESCO và là một địa điểm du lịch rất nổi tiếng ở Ấn Độ. Như mình đã nói thì Chanta Manta được dùng để đo lường các hiện tượng thiên văn. Ngoài cái việc đo lường giờ giấc thì đo lường vị trí ngôi sao, hành tinh, các hiện tượng thiên văn như nhật thực, nguyệt thực. Và các cái công cụ này được làm bằng đá cẩm thạch hoặc đá sa thạch, và hình dạng cũng như kích cỡ đa dạng khác nhau. Và đây có thể nói là một minh chứng về cái trình độ, cái kỹ năng, khả năng của những nhà thiên văn Ấn Độ rất cao. Trong khu này có một cái khu rất là thú vị, đó chính là trưng bày 12 cung hoàng đạo. Và bạn nào mà thích bói toán hoàng đạo thì có thể tìm thấy cái cung mà nó đúng với cái ngày sinh của mình. Cứ quay lại tựa lưng vào tường đi. Đó, ok. Nhìn xéo qua đó. Dạ. Ok. Cái tuổi con trai nó hưởng cái tuổi mình đi. Có kìa biết rồi. Libra con cũng lên. Tháng 8. Vậy hả? Sau khi kết thúc điểm tham quan này thì tụi mình đã leo lên xe hơi, xe bus, và đi từ Jaipur về New Delhi với khoảng cách khoảng 261 km. Thì một trong những cái đặc sản của Ấn Độ chính là kẹt xe, và đây là cái khung cảnh mà phải nói là kẹt xe khủng khiếp, rất là nhiều lane mà dành cho ô tô là phủ kín, và gọi là phương tiện di chuyển rất là chậm. Đường xá Ấn Độ thì họ cũng đang trên quá trình xây dựng, chất lượng đường cũng không hẳn là tốt lắm. Và tụi mình sẽ về thủ đô New Delhi, một cái hành trình rất dài, tới 261 km nên cũng rất là mệt mỏi. Và tới gần tối thì mới về lại thủ đô New Delhi và sẽ dùng bữa tối ở đây. Thì đây là một cái nhà hàng địa phương, có thể là trong một cái khách sạn, kiến trúc cũng rất là đẹp, và cái bữa ăn hôm đó được phục vụ cũng rất là ngon. Mình cảm thấy là một cái điều tâm đắc của cái tour này là những cái địa điểm từ phòng ốc, khách sạn cho đến các cái bữa ăn là có vẻ được quốc tế hơn, nên là cực kỳ ngon và nó khiến mình cảm thấy rất là dễ chịu. Cũng ngon hả? Đồ xào. Sau khi kết thúc bữa ăn thì tụi mình nhanh chóng ra sân bay quốc tế Indira Gandhi. Thì đây là sân bay quốc tế chính của thủ đô New Delhi. Và cái sân bay này là tụi mình sẽ phải nhanh chóng làm các thủ tục cần thiết. Đây là một cái sân bay rất hiện đại, mình thấy được trong này họ trang bị cơ sở vật chất rất là tốt. Thậm chí là áp dụng những cái công nghệ hiện đại, ví dụ như việc
self check-in, tức là tự kiểm tra thông tin và ký gửi hành lý lên máy bay. Nó sẽ áp dụng cho một số hãng hàng không được hỗ trợ mà thôi. Còn cái chuyến bay mà mình đi thì lại thuộc hãng hàng không Vietjet Air. Thì cái hãng hàng không này qua đến đây mình vẫn thấy làm việc rất là chậm nha. Hôm đó là kiểu phải xếp một hàng rất là dài dằng dặc luôn á mới có thể vô để check in, và phải đợi cả tiếng đồng hồ luôn mới check in xong. Cảm thấy rất là bực mình luôn á. Bên trong là khu hải quan. Và một kiếp nạn cũng như là đặc sản tiếp theo nữa chính là việc kiểm soát an ninh, kiểm tra hành lý. Trời, phải nói là mình đi rất nhiều sân bay rồi mà mình thấy Ấn Độ là một cái quốc gia mà phải nói là kiểm soát an ninh cực kỳ chặt chẽ, khám xét rồi phải móc hết đồ trong hành lý ra vân vân, rất là lâu luôn. Và cũng là một kiếp nạn, phải tốn cả tiếng đồng hồ thì mới làm xong các cái thủ tục kiểm soát an ninh. Và video sắp kết thúc rồi thì mình muốn nhắn gửi một chút thông tin là khi mình đi du lịch ở những cái chặng bay xa hoặc những chuyến xe bus đường dài thì hãy đừng quên mang theo gối tựa cổ, một vũ khí rất là quan trọng giúp mình không bị đau cổ khi đi xe bus và đi các chuyến bay nha. Và đồng thời Ấn Độ thì họ dùng cái ổ cắm Type D như trên hình, vì vậy hãy sử dụng các cái phím cắm ổ cắm tương thích. Và chuyến bay mình bay về Việt Nam hôm đó là VJ896 với thời gian bay khoảng 4 tiếng, khởi hành vào giữa đêm và sẽ có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh lúc 7 giờ sáng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành đến giờ cùng mình và đừng quên like, comment, share, subscribe để ủng hộ mình nha.